most important muscles to know are the ones, obviously, that are directly around the eye. You can just tell them the most important muscles to know are the ones that are directly around the eye. Cơ bám da mặt thì ra bị nhiều rất nhiều cơ, mà mình chỉ quan tâm đến cơ liên quan trực tiếp đến vùng quanh mắt của mình đâu. And also this gives us some context for when we are doing oculoplastic surgery, how these muscles are in relationship to the other muscles on the face. Vậy khi mình tạo hình thì mình quan tâm đến cơ quanh mắt, cơ quanh mắt. So quickly, I will point out the orbicularis oculi. We have the zygomaticus muscles, the procerus muscle, the corrugator muscle, all of these muscles work together for facial expression, and they move the brow as well as the eyelids. Cái cơ vào việc cái cảm xúc của mặt thì nó liên quan đến cái động tác của mày này. For example, in patients who have ptosis, they often use their frontalis muscle to compensate for their ptosis. Đối với bệnh nhân bị sụp mi thì có cái cơ đang bị yếu thì là họ dùng cơ trán để trợ giúp cái cơ đang bị liên quan đến cột mạch. So it's important to understand the relationship. Họ mối liên quan đến này. For eyelid anatomy, we'll talk about the layers of the eyelid. It's all Khi nó có 7 lớp khác nhau của bài tiết. It's important to know that, as I said before, the relationships between all of these structures do not change. They may look differently in each patient. They may look differently in an Asian eyelid compared to a non-Asian eyelid, but the relationship should remain the same. Còn cái lớp này nó cũng có thể thay đổi nhẹ theo cái cấu trúc tổng. Đặc biệt là người châu Á thì sẽ là khác với các nước khác. The skin is the first layer we encounter. Nhân đất da, Muscles of protraction. cơ to. Can someone name the muscle of protraction? Ở đây thì cũng trong Thì để như thế này, để cho cái giống như này là chụp khoảng cách đồng tử. To close the eye. Rồi lấy cái hộp này để cho nó cố định sau rồi cái phải để về cái này. Đấy, đây khác. Orbital septum, Sẽ to một cái đường orbital back, mở mắt. muscles of retraction or opening the eye, Nâng mi ở mặt đó. the tarsus, Mặt sẽ sụp mi. and the conjunctiva. Và cuối cùng là cái mặt. When we look at the eyelid margin, Cứ nhiều ý it's tưởng đấy. important to remember that it is separated into two main layers, your anterior layer and your posterior layer. Đấy, nhìn bờ mi thực ra chú ý đến hai cấu trúc của mi phải chia rõ là cái lớp trước của mi và lớp sau của mi. Your anterior layer is your skin and your orbicularis muscle. Cái lớp trước là vùng da và cơ da bọc mình. Hai bình diện trước sau. The posterior layer would be the tarsus, Sau có sụp mi. your eyelid retractor, Cơ nâng mi rồi có cơ nâng mi và cơ and the conjunctiva. sau cùng là cái mặt. So surgically, always think of the eyelid as
at the margin as two-lane layers. Lý thuyết thì các bạn có thể là tôi đơn tâm đó là có hai cái lớp trước và lớp sau. An important thing to note about the eyelid and the skin is noting the upper eyelid crease and noticing how, in this particular patient, the eyelid crease defines the contour of the eyelid. Chọn những gì đúng Cái rồi. giải phẫu của da và cái lớp chữ của da, cái này nó giúp cho cái nếp mì. In this patient's left eye, the eyelid crease is higher, allowing for a double eyelid. Nhưng cái hàng đầu bên trong của cái nếp mì nó là nó rõ hơn và nó cao hơn, nó gọi là ví đôi. Nếp ví đôi. On the right side, the eyelid crease is lower, and it gives a completely different appearance of the eyelid. Bên kia thì nó làm nếp có và cái nó thấp hơn, rất là cao, trông nó rất là mất đẹp. thời gian nhỉ. On the right side, and in many Asian eyelids, the eyelid crease is lower, and the orbital fat, or the preaponeurotic fat, migrates further down towards the lashes. Thì bên phải là hình cái mi điển hình của châu Á, cái nếp mí nó thấp hơn và cái mỡ trước cái thân cơ thân mi nó nhiều, nó tràn lên ở đây cái mắt một mí của chúng ta đây. This gives the appearance of a single eyelid. Điển hình một mí, single, một đâu ạ? Where a higher lid crease will give the appearance of a double eyelid. Cái nếp mí càng càng mắt càng càng nó gửi đến ví đôi, một mí bên phải là của châu Á. Above the lid crease is the upper eyelid fold, and this is typically very loose and allows for Cái lông mày protection của cái người of đây kiểu gì the eye from infection. Nguy. mặc Cái tiền nếp mí này thì một là nếp mí nó lên cao, hai cái cục nó lỏng lẻo mà cái cơ của cơ bỏng mi nó rất là Below the lid crease, theo mỡ hốc mắt. the skin is very close to the tarsus. Above the lid crease, we see that there is loose skin, which may allow for collection of fluid if there's an infection. ít là dùng do cái nếp mi nó bị tràn ra, nó phủ tức là sụp mi, tạo ra cái nếp và cả nó có viêm nhiễm. So noting that the upper lid crease, above the lid crease is the upper lid fold. As it relates to the orbicularis oculi, there are three major sections of the orbicularis oculi that have anatomical positions and locations. Cơ bọc mi thì nó có cái bốn cái lớp khác nhau về vị trí. Tập A is your pretarsal, một là cái phần chiếc sụn, B preseptal, thì là chiếc septum, and chiếc vành ngang, C is preorbital. chiếc vành ngang. An eyelid retractor, or in the upper lid, what opens the eye, the major retractor is the levator aponeurosis. Thì các ta mở mi được, mở mắt to được thì phần lớn chủ yếu là với cơn đâm mi trên, cơn co mi trên. This, the levator aponeurosis originates at the apex above the annulus of Zen. Cái cơn đâm mi trên thì xuất phát ra nguồn từ cái gân sinh ở đường mắt, gân trục của các cơ. It comes forward and transitions from the muscle into the aponeurosis, or a more tendinous-like structure. Ở đây bây giờ thì cũng bắt ra mà ra đến cái phần ngoài mi thì trên phần ngoài chuyển cơ thành cái cân cơ màu trắng trắng. The orbital septum, we talked about this a little earlier. This is thin, multi-layer fibrous tissue. It's avascular. There's no blood supply here. Ở đây chúng ta nói với ngăn mắt đỏ mỏng, nhiều lớp, không có mạch máu, rất It divides. sờ. Ok. It
It divides the eyelid from the orbit and provides structure to the eyelid. Cái bên cạnh ba là chúng ta phân tách để giải phẫu những cái tầng vi ở phần chất của mình có mắt ở đằng sau. Just deep to the septum, what do we expect to find? What tissue is deep to the orbital septum? Mắt. Orbital fat. Ngay sau bên trong mặt là vỡ âm mắt. Okay, so here is a cross section where you can see the orbital septum just beneath the orbicularis muscle, and behind that is the orbital fat. Thế là rõ cái vách ngăn nó ngay đằng sau cái cơ vòng vi và phía trước của cái mỡ mắt ngăn cách. In a non-Asian eyelid, this septum fuses and with the levator higher up on the tarsus. Ở châu Á thì cái septum hai giờ cao Higher. hai giờ. Ở bên châu Á thì cái septum này nó cao hơn. In an Asian eyelid, this fusion is lower, allowing the fat to come more thấp inferior. hơn thì cái Ở châu Á thì thấp hơn. đấy Nhưng ta vẫn thấy nó thấp hơn cho nên là nếp mí nó bị We have our two fat pads at the top and three in the lower lid. Ở đây là nhân rồi ba cái gì vỡ đấy mà hai thì đúng rồi. Lacrimal glands in the upper lid. Cái lượng chính coi như là trong trên. In the lower lid, our septum is present and fuses with the capsule of palpebral fascia just below the inferior tarsal border. Cái phần septum của con mắt bên dưới nó hơi khác một chút. The fusion is less defined in the lower lid. Cái phần chậm của cái phần cái septum và cái mắt nó thấp hơn. This is a picture of the eye in the socket from a sagittal view or from the side, just so you have a general idea of what the muscles look like. Đi bắt thì bên Upper eyelid retractors, we talked about our levator aponeurosis, and that is innervated by cranial nerve 3. nó là cái cơ âm bên trên thì có cái phần cơ âm bên. Ở đây là kinh số 3 chi phối kinh trước chiều là ngày của rộng. Originating above the annulus of Zinn, it has a muscular portion and an aponeurotic portion. Nó có cái phần cơ của cơ âm bên trên và phần cân cơ của cơ âm bên trên cái chiều dài. Sau là chiếc là 40, đó cái phần aponeural đó là từ 14 đến 20. Okay. The muscular portion is about 40 millimeters long, and the aponeurotic portion, 15 to 20 millimeters. Phần cân cơ nó hơi khác, nó chạy từ 14 đến 20. Phần căng trắng còn tỏa ra màu phía trước. In this picture or diagram, you can see the muscular portion as it transitions to the aponeurotic portion. Phần mà bài VC là thì cái phần cơ màu đỏ và chuyển thành cân cơ tỏa ra những cái gan tỏa cân cơ aponeural. So remember, our muscular portion is 40 millimeters coming from the apex. Our aponeurosis is about 15 millimeters. Nhớ đấy, cái kích thước là 40 km của phần cân cơ từ đỉnh của mắt đến ở cái phần cân cơ ở bên ngoài là khoảng 15 mm. This transition occurs very cân là close 40 to Whitnall ligament, which is a suspensory ligament in the upper orbit. Thì cái phần nó chuyển đổi từ cơ thành cân thì rất gần đến tình trạng tĩnh gan, phần ngang ngang đấy, ở đỉnh của mắt phía trên. The levator aponeurosis has two horns, a medial horn and a lateral horn. Có hai sừng của mắt ở bên ngoài và phía trong, mào sừng.
lateral orbital tubercle and divides the lacrimal gland into two lobes. Thì đường chẳng bên ngoài, sườn ngoài của cái đường chẳng là bên ngoài nó bám vào cái củ của mặt thì bên củ của mặt bên ngoài. The medial horn is very delicate. It inserts behind the lacrimal sac on the posterior lacrimal crest. Còn cái sừng bên trong của nó, đường chẳng bên trong nó bám cái nhánh nó bám vào cái mào lệ sau. We talked about Whitnell's ligament. This is a superior transverse ligament. It's the Thế là trong suspensory cái phẫu thuật túi ligament. lệ là phải tách qua cái chằng vi gốc bên trong, xong bắt đầu cái bộc lộ And túi it lệ. will be very close to the transition between the aponeurosis and the levator muscle. Là cái phần chuyển đổi giữa cơ và cận cơ nó là cơ vận chuyển. The levator has layers, and Whitnell's arises from the anterior ligament. Và nó thuộc phần trước. Here's the side view of the upper limb retractors. You can see Cơ có bên trên, cơ bên trên. also behind or deep to the levator is Mueller's muscle. Ngay đằng sau cơ nó bên trên, phần sâu thì là cơ Mueller. Mueller's muscle also helps to open the eyelid. Và cơ trợ giúp để nó động tác mở mắt. And muellerectomy is a surgery that can be done to correct ptosis of the eyelid. Các cái đối lại cơ lâm lên Mueller thì lúc cần điều trị cũng là một công thức điều trị và dùng phim. The Mueller's muscle is deep to the levator aponeurosis. So again, remembering those layers of the eyelid will help us in eyelid surgery. Và cơ Mueller rất sát cái cơ lâm bên trên, cái tổ áp về phẫu thuật nó rất gần nhau, đặc biệt là việc Mueller's muscle attaches directly to the top of the tarsus. Mueller bám trực tiếp trên cái bờ xung bên trên. And this is an important landmark for a muellerectomy surgery. Đây là cái mẫu phẫu thuật quan trọng bám lên trên bờ xung bên trên. At the top of Mueller's muscle, you have a peripheral arcade, which is an arterial blood supply. This is important to know because when we're operating in the eyelid, we want to make sure that we do not disrupt the arterial supply, or else there will be a lot of bleeding. Cái cơ Mueller nó nuôi dưỡng rất nhiều mô mạch, cái vòng trứng giải số của nó nuôi chảy vào chảy máu rất nhiều. We'll go back to the slide so you can see Mueller's muscle. Here is the arcade, Quay lại cái giải phẫu của cơ Mueller. the blood supply. So when we are operating on Mueller's muscle, Cái cung mạch ngoại vi là nuôi cơ Mueller rất nhiều ra chảy máu. we just want Nó to mặc cái ra be aware that the artery is very close, gần nearby. cái đầu. In the lower limbs, the retractor muscles are less well defined. They consist of the capsulopalpebral fascia, Cái cơ con bên dưới nó đối diện với cái cơ lâm bên trên đấy, cũng rất là tương đối là khó để phân định được giải phẫu. Và nó còn là cái mạc bọc nhân cầu nó bọc quanh. and the inferior tarsal muscle. Rút thì dễ. Cũng có cái cơ giống cơ Mueller và cái cơ tarsal. Cái lúc này Mueller đau ở lại. Dạ. Nó được cái cơ Mueller ở trên đấy là cái cơ trên sụp. So in the upper lid, we have levator and Mueller's. In the lower lid, the inferior tarsal muscle Okay. and the capsulopalpebral fascia. In the lower lid, instead of Whitnell's, there's Lockwood's ligament, which is again the suspensory muscle. Về dưới thì không có cái
tượng như vết đan ở trên khác. Here is Lockwood's ligament. Lúc đây vết đan đi ra để áp chuẩn lúc bây giờ It's analogous to Whitnall's. Lockwood's ligament is the same as Whitnall's, but it's in the lower eyelid. lúc bút ở trên ở dưới cái vùng vết đan ở trên là một cái võng để đỡ cái nhãn cầu ở trên. Lockwood's ligament is a suspensory ligament, like a hammock, so it supports the eye. Võng để đỡ cái nhãn cầu ở trên. Again, the side view, you can see Lockwood's ligament, which is a suspensory ligament, and then we have our lower eyelid retractors, inferior tarsal muscle, and the capsulopalpebral fascia. They send fibers to the conjunctiva in the fornix. Nghĩa là cái chàng nước bút thì mình cũng đang trên đó là bằng bóng nhãn cầu đi trước và là bám vào cái khung đồ cái bảng dưới. This anatomy is important to know because these retractors are what we are aiming for when we're doing ectropion and entropion repair. So we are looking for these muscles, and it's important to know the anatomy so that we can stitch the muscles back to the tarsus. Với cái bên dưới này cái giải phẫu của các cơ ống tốt để vấn đề cái mổ lật như là quặng can thiệp của cái cơ nó chuẩn xác. This is just another diagram showing the relationship of the capsulopalpebral fascia, the inferior tarsal muscle, and Lockwood's ligament. Cái ngành ra rồi loạn cái trận lúc quất mặc cho nó. So remember that the tarsus and the eyelid is what gives it structure and support. Các bạn giải phẫu của cái sụn vi là thành phần rất quan trọng để The tarsus is firm, dense connective tissue, and in a non-Asian eyelid, it measures about 10 to 12 millimeters up top. Một cái tổ chức liên kết sơ trắng mà rất là rắn chắc bên trên là từ 10 đến 12 mm thọc. In the upper lid of an Asian eyelid, the tarsus is shorter, 6 to 8 millimeters per se. Người châu Á ta thì lại ngắn hơn, ngắn hơn 6 đến 8 mm chiều cao. In the lower eyelid, the tarsus is shorter, 4 millimeters, and in an Asian eyelid, it may be about 2 millimeters. Cái bên dưới cái sụn vi cao khoảng 4, người châu Á là cao 2. The tarsus attaches to the medial canthal and lateral canthal tendon to the periosteum on the orbital rim. Cái sụn vi thì nó bám vào cái mắt ở cái dây chằng bên ngoài thì trong bám vào cái màng xương. And as we know, the tarsus contains the meibomian gland. This is a very good picture of a lateral canthus and a lateral canthal tendon, which is what we use to repair ectropion and entropion. Đây dây chằng bên ngoài, cái nó mắc bên ngoài, trong tay có cái đây là cái cấu trúc quan trọng để mình chữa cái quặng hoặc là cái lật pin. For the medial canthal tendon has two heads, one that goes in front of the lacrimal sac and one that goes behind. Cái gân dây chằng bên trong, gân nó có bên trong thì nó có hai cái nhánh trước và nhánh sau, và vòng màu lên trước và màu lên sau. And this tendon attaches to our tarsal plate. Nó liên kết với cái phần là bản sụn. In this photograph, you can see the medial canthal tendon. It has an insertion in front and behind
of the lacrimal sac. Trong vào rất rõ một phần cánh trước bóng màu trước sau và sau ở giữa có túi lệ nằm. This is important anatomy to understand because when we do a DCR, we need to understand this anatomy. Cái này cũng rất quan trọng để mình làm tiếp tục túi lệ của CR. In front of and behind. Trước và bên trong, bên trong. Again, another diagram of this medial cancel tendon. It has an attachment in front of and behind the lacrimal sac, which would sit here in this fossa. Thêm 10 minh họa nữa, nhưng mà cái phần phía trước nó cắt đôi rồi mình nhìn cái gọi là xương túi lệ nó nằm phía sau. This is a cross section of the eyelid, just to again visualize the anatomy and the relationship of the conjunctiva and the tarsus. Mueller's muscle is here. Levator aponeurosis, orbicularis oculi. Cái cắt dọc vào phía trên cho các bạn thấy rất rõ là kết mạc từ đuôi vestibular ở đây và cái cơ mi trên là phần trước. For the eyelid margin, there are landmarks on the margin, knowing that the lashes form 2 to 3 rows. Cái bờ mi có 3 cái địa điểm cần các bạn cần chú ý. Một là In lúc the, B upper, lắc, in the upper lip, we have about 100 eyelashes and 50 in the lower. trong cái phía trên 50 cái bên dưới giờ ta mà đếm. Knowing that